tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc
Dạ, tôi xin phép đại diện cái bên tham gia họ nhà trai xin trình cái lễ nhập gia ngồi cái tiệc hôm nay. Chính từ đâu rồi con? Vô đây ngồi. Xin mời. Dạ. Này xin đỡ lễ vô. Đi ngồi đi. Cao nhà anh ghé qua hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn, để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ con cháu chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nếu ta thăng bằng và một nhà vui lắm em ơi. Một túp lều tranh có rất nhiều gian, thưa má thưa ba anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi, thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn, anh rất thương em, ba mẹ em không cần. Dạ, kính thưa quý tộc họ nhà gái, hôm nay coi như ngày này thành hôn của hai cháu, thì tôi cũng đại diện cho thông gia họ nhà trai cũng xin phép trình một số lễ vật buổi tiệc hôm nay. Thì về bên lễ gồm có một mâm trầu cao, một quả bánh thu thê. Và một mâm trà rượu và một mâm chả nem và một hộp bánh kem, cuối cùng là con heo quay để cúng ông bà trong buổi tiệc lễ thành hôn của hai cháu hôm nay. Phần tiếp theo bên vật thì tham gia bên nhà trai cũng có trang sức cho cô dâu hai cái kiềng và hai chiếc vòng. Thiệp hồng cầm tay đó ngay mình thành đôi, một túp lều tranh hai quả tim mơ ta về chung lối. Kiều vàng ngựa ô anh khứa bia đưa nàng về dinh, nay chàng thương em thì mau hỏi cưới ngay xuân vừa sang. Hai chiếc vòng và bốn chiếc nhẫn cưới và một cặp nhẫn cưới em theo một cái phong bì, một số tiền thông dụng buổi tiệc hôm nay của tham gia bên họ nhà trai đáp ứng qua bên họ nhà gái. Thì tôi trình vô thông và xin mời đại diện bên tham gia họ nhà gái đại diện nhậm. Ba dâu đi
Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng rực mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đàn vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng rực mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu. Xinh xinh ai ai vừa đeo nhẫn kia, sẽ kết tình đôi lứa thắm tô mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây như bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hồng. Bye.
mình chân chất. Đường nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng là anh thân nhất. Lũ nhóc len bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như không phải dễ. Chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hộp bao em tai ghế. Một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ra ngay. Vậy đi, vậy đi nè. Vậy ăn cái gì cho nó. Một mình lần xe qua tới. Thưa mẹ cha một bài ca. Hai bên nhà cát tham gia. Mời em đi về quê anh. Trèo xuống Ba La. Ngoài xa đá, ngoài hồ cá bên tung ra. Được nhìn em luôn cười vui. Là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này. Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhì bái cao đường. Cùng hề giao mãi đêm nay ta say ta. Ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi. Chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh. Đối với em không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này. Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhì bái cao đường. Cụ thể giao bái đêm nay ta say ta. Trong một ngày tốt anh mang cao trầu qua rước. Tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng đồn ràng như là xuân sáng. Đông vui họ hàng cô bác mau câu chúc danh cho đôi mình. Và cô dâu trông thật xinh đi theo anh về dân. Anh nữa không hài lòng yêu em như lúa yêu đâu. Trong sáng quốc gì em sống đêm. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhỏ mong chờ trả lại em chẳng nhớ. Một mình ngoan cô nhớ trả lại em thì ngày xưa chẳng thật nào có em. Em tâm sự áo xe lạnh giá, hoa thân ơi, yêu người là như thế đó. Thu sau vẫn còn cố gắng, anh hờn nào có em mưa buồn. Bơ vơ, giá tờ ngày nào không em, cuối hoàn trời tôi yêu, duyên kiếp mình phải đai đắng bờ. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu, mai mai
đời cắt coi lắm lúc thăng trầm môi tôi. Chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về môi tôi. Nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nên anh ráng sang năm. Mừng ăn lên anh hút em về làm dâu.
đêm dài sâu không cần biết bao ngày nào ta ngồi để nghe thương yêu dâng cao như ngọn đồi như xa xôi lay quay về gần rồi yêu em khi chỉ biết đó cho sự em rồi đi cho sự không chờ đi nhưng lòng mong nghe cuộc gì nghe trong ta quên đi lâu sau hằng tay em bao giờ một lần yêu em khi chỉ biết đó là em nghe trong ta
phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi.